Ý trời ơi, làm việc một chút nha anh bạn. Không biết ngươi có thể tránh ra không? Người nằm đó đối với ta có thể coi là một người bạn. Người đó chính là cụ đồ đốc Aokichi. Sau khi thua Akaizu, tôi nghĩ đã quy ẩn rồi chứ. Đã từ lâu ta không còn mù quáng tin vào chính phủ thế giới nữa. Phía xa xăm có tiếng thở dài, khắc sâu mỗi tình không phôi phai, tiếc cho duyên phận mình ngang trai. Từng chiều